một clip dành cho các bạn yêu thích về kiến trúc. Chúng ta hôm nay sẽ nhắc đến nhà thờ Basil có kiến trúc độc đáo và đẹp nhất nước Nga này. Nhà thờ Thánh Basil mang vẻ đẹp cổ tích với màu sắc rực rỡ của chín ngôi tháp độc hình của anh. Mỗi tháp đều có một dấu thập thánh giá quyết định. Là một clip rất là hay phải không nào? Chúng ta cùng khám phá nhé.
heart right without.